Lại thêm một con BS5 Xtanda mới bị tạch nguồn nha mọi người. Dạo này nguồn tạch hơi bị nhiều. Mới fit xong. Giờ cắm vô thử. Chạy rồi nha. Cái nguồn BS5 này thì nói chung là tương đối dễ nha. Cứ cắm điện vào là nó chỉ ra 12V thôi, không có chân kích gì hết. Cái này có khả năng mình độ lại bằng cái nguồn BS3 mà đời đầu á, độ được. BS3 cái đời 20GB, cái đời mà dòng của nó 31A á. Lấy cái đó cắm vô là bảo đảm là chạy phà phà luôn, chắc luôn. Chứ còn mấy cái đời sau, BS3 đời sau thì dòng của nó chỉ tầm khoảng cái chừng mười mấy, 16 cho tới 20, 20 mấy ampere nó không đủ. BS3 đời đầu á, ngon lành.